máy bay của chúng ta chuẩn bị hạ cánh. Một lần nữa, quý khách vui lòng kiểm tra và cài chặt dây an toàn. Quý khách lưu ý không lấy áo phao ra khỏi vị trí khi không có thông báo của tiếp viên. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, you will be landing in a few landing. Once again, please check that your seatbelt is firmly fastened. Please be informed that passengers are not to remove the life vest from its location unless instructed by cabin crew. Thank you. Quay nó phanh góc ghê. Không vừa chưa. Thưa các bay và hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cát Bi, thành phố Hải Phòng. Giờ địa phương bây giờ là 14 giờ 35 phút với nhiệt độ bên ngoài vào khoảng 26 độ C. Các vui lòng vẫn nguy tại chỗ với dây an toàn để cài chặt cho đến khi máy bay dương thành. Và đèn tín hiệu cài dây an toàn được tắt. Một lần nữa việc an toàn điện thoại di động và các thiết bị điện tử không được sử dụng cho đến khi quý khách rời khỏi máy bay. Quý khách cẩn thận khi mở ngang biến phía trên và đừng quên gì trước khi rời khỏi máy bay. Thay mặt cho hãng không Vietjet, chúng tôi rất hạnh được phục quý khách và mong rằng sẽ gặp lại quý khách trên những chuyến bay tới. Nếu quý khách cần sự trợ giúp, xin vui lòng liên hệ nhân viên mặt đất tại sân bay để cập nhật thông tin về lịch bay, điểm đến, các hành trình khuyến mãi. Các vui lòng truy cập vào trang web www.vietjet.com hoặc số điện thoại đang giữ chỗ 1900 1886. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý khách trên các chuyến bay của Vietjet. Ladies and gentlemen, welcome to Cát Bi International Airport, Haiphong City. The local time now is 20 to 3 p.m. and the outside temperature is around 26 degrees Celsius. Please remind that the seatbelt fastened until the aircraft has completely stopped and the fasten seatbelt sign has been turned off. I will remind you that for safety reasons, mobile phones and electronic devices are forbidden until disembarkation.
Do take care when opening the file lockers. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your belongings with you. For more information about our schedule, destinations, related promotions, booking and purchasing tickets, kindly visit our website at vietjetair.com. Thank you and goodbye. Because the time slot and cross-check, please passengers welcome to High Kong. Good afternoon, everyone. Bye.